Hà Nội phát hiện nam thanh niên tử vong nghi rơi từ chung cư khu đô thị Linh Đàm. Rạng sáng ngày 29 tháng 6, người dân khu HH2B khu đô thị Linh Đàm, quận Hoàng Mai hốt hoảng phát hiện một nam giới nằm bất động dưới sân tòa nhà. Theo thông tin từ người dân, vào thời điểm phát hiện lúc rạng sáng nay, ngày 29 tháng 6, nạn nhân đã nằm bất động dưới sân. Sau đó ít phút, người thân của nạn nhân hốt hoảng kêu cứu đưa nạn nhân đi cấp cứu, tuy nhiên nhân viên y tế xác định người này không qua khỏi. Ngay sau khi xảy ra sự việc, lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa hiện trường và điều tra nguyên nhân. Sáng cùng ngày, trao đổi với chúng tôi, một cán bộ thuộc lực lượng chức năng cho biết đến 8 giờ sáng nay, công tác khám nghiệm đã hoàn thành. Nạn nhân là nam giới sinh năm 2001 đã được bàn giao cho gia đình và đang đưa về đài hóa thân Hoàn Vũ Nam Định. Nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục làm rõ. Người phụ nữ thành lập 116 công ty ma, công an khởi tố vụ án rửa tiền. Qua rà soát, cơ quan thuế phát hiện chỉ trong thời gian ngắn, một cá nhân đã thành lập đến 116 công ty tại nhiều quận ở thành phố Hồ Chí Minh. Cá nhân này sau đó đã bị bắt trong một vụ án vì tội rửa tiền. Chi cục thuế quận 6 vừa có văn bản cảnh báo gửi cục thuế thành phố Hồ Chí Minh và các chi cục thuế trên địa bàn. Theo đó, chi cục thuế quận 6 cho biết qua tra cứu dữ liệu người nộp thuế trên ứng dụng quản lý thuế tập trung TMS, đơn vị này phát hiện bà Nguyễn Thị Hương, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đang làm đại diện pháp luật cho 116 công ty trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Chi cục thuế quận 6 đã kết hợp với Ủy ban nhân dân phường kiểm tra xác minh thực tế trụ sở của 5 công ty trên địa bàn quận này. Kết quả cho thấy 5 công ty đều không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh. Sau đó, Chi cục thuế quận 6 rà soát thông tin đăng ký doanh nghiệp của người đại diện pháp luật, tra cứu dữ liệu trên hệ thống quản lý thuế và phát hiện bà Nguyễn Thị Hương đã dùng căn cước công dân được cấp năm 2022 để đăng ký thành lập 116 công ty trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và đăng ký với tên nước ngoài. Trao đổi với báo chí, ông Nguyễn Tiến Dũng, Cục Phó Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh cho biết 116 doanh nghiệp do cá nhân này đứng tên đều mới, thành lập từ tháng 12 năm 2023 đến tháng 3 năm 2024. Khi thấy hiện tượng bất thường trên, các chi cục thuế đã mời đại diện doanh nghiệp lên để tuyên truyền nhưng chủ doanh nghiệp không lên. Khi cơ quan thuế đi kiểm tra thì các doanh nghiệp đều không hoạt động tại địa chỉ đăng ký kinh doanh. Có nơi địa chỉ không có thật, lãnh đạo Cục Thuế thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trước dấu hiệu bất thường này, cơ quan thuế đã gửi công văn cho Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh đề nghị rà soát, đồng thời gửi văn bản cho công an. Được biết, liên quan đến vụ việc, đối tượng Nguyễn Thị Hương đã bị công an thành phố Hồ Chí Minh khởi tố, bắt tạm giam liên quan vụ án rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới. Cụ thể, ngày 27 tháng 4, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra PC01, Công an thành phố Hồ Chí Minh ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 13 người, trong đó có Hương về các tội rửa tiền, vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới, trong đó Hương bị bắt vì tội rửa tiền. Theo đó, các đối tượng đã thành lập hàng trăm công ty ma để phục vụ cho mục đích lừa đảo các doanh nghiệp nước ngoài và mở tài khoản ngoại tệ USD, tài khoản Việt Nam đồng. Trong vụ việc, một công ty có trụ sở tại Ukraine bị một số đối tượng sử dụng địa chỉ email tương tự địa chỉ email công ty đối tác tại Hàn Quốc để trao đổi các nội dung liên quan hợp đồng kinh tế mà hai công ty đang thực hiện. Đây là phương thức xâm nhập vào email của các công ty đang trao đổi về giao dịch, hợp đồng kinh tế, tạo email giả có tên gần tương tự, chỉ khác một ký tự với email công ty đối tác của bị hại để liên lạc, nêu lý do khách quan để thay đổi tài khoản giao dịch. Đồng thời, các đối tượng ở nước ngoài chỉ đạo các đối tượng ở Việt Nam thành lập nhiều công ty ma có tên giống với tên công ty đối tác để mở tài khoản ngoại tệ USD, tài khoản Việt Nam đồng. Sau đó cung cấp số tài khoản của công ty ma để bị hại lầm tưởng mà chuyển tiền. Khi nhận được tiền vào tài khoản ngoại tệ USD, các đối tượng đứng tên pháp nhân công ty nhanh chóng làm thủ tục đổi sang tiền Việt Nam đồng rồi chuyển vào tài khoản Việt Nam đồng. Sau đó chuyển vào tài khoản của các cá nhân khác tại Việt Nam. Nhóm này rút tiền mặt ra đem đến cơ sở yến xào King Food bên đường Lê Đại Hành, phường 11, quận 11 do Nguyễn Thị Thu Thủy, sinh năm 1983, ngụ quận Tân Phú và Phạm Văn Nhân, sinh năm 1990, ngụ quận 11, làm chủ và tiệm vàng Đức Long trên đường Phạm Văn Hai, quận Tân Bình do Đỗ Viết Đại, sinh năm 1971, ngụ quận Tân Bình. Nguyễn Thị Kim Ngân, sinh năm 1977, ngụ tỉnh Đắk Lắk, làm chủ để thực hiện dịch vụ chuyển trái phép thành USD qua Campuchia cho đồng bọn. Kết quả điều tra xác định các đối tượng thuộc băng nhóm trên đã trực tiếp hoặc thuê người thành lập hơn 250 công ty ma, mở tài khoản công ty phục vụ hoạt động phạm tội. Các đối tượng thừa nhận đã mở hơn 700 tài khoản cá nhân phục vụ cho hoạt động phạm tội này. Khi khám xét nhà vợ chồng Nguyễn Thị Thanh Thúy và Ime Davidson Carlos, sinh năm 1996, quốc tịch Nigeria, cơ quan công an đã tạm giữ 234 con dấu của các công ty ma đã được thành lập để sử dụng phạm tội. Khám xét tại cơ sở yến xào King Food và tiệm vàng Đức Long, cơ quan công an tạm giữ hơn 9 tỷ đồng, hơn 1,5 triệu USD và các ngoại tệ khác mà các đối tượng sử dụng vào hoạt động chuyển tiền trái phép qua Campuchia và thu đổi ngoại tệ trái phép tại Việt Nam. Tài liệu điều tra ban đầu thể hiện tổng giao dịch hoạt động vi phạm pháp luật của tiệm vàng Đức Long khoảng 13.000 tỷ đồng.
đánh sập đường dây cá độ bóng đá 10 tỷ đồng qua mạng. Một vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền 10 tỷ đồng vừa bị Công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng phối hợp Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Phòng ANM, Công an thành phố Đà Nẵng triệt xóa tại thời điểm vòng chung kết Euro 2024 đang diễn ra. Một vụ đánh bạc, tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền 10 tỷ đồng vừa bị Công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng phối hợp Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao, Phòng ANM, Công an thành phố Đà Nẵng triệt xóa tại thời điểm vòng chung kết Euro 2024 đang diễn ra. Chiều ngày 28 tháng 6, Thượng tá Phan Văn Thương, trưởng Công an quận Thanh Khê cho biết, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, Công an quận đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự CEHS tăng cường công tác quản lý địa bàn, nắm tình hình các đối tượng nghi vấn có dấu hiệu hoạt động đánh bạc, tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng. Qua công tác trinh sát, đội cảnh sát hình sự Công an quận Thanh Khê phát hiện đối tượng Dương Thỏa, 1979, trú K340 H03/2, huyện Phước Nguyên, Đà Nẵng có biểu hiện nghi vấn hoạt động tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá nên tiến hành xác minh. Sau quá trình thu thập tài liệu, các trinh sát TS nhận thấy Dương Thỏa cấu kết với một số đối tượng hình thành một đường dây tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá. Ngày 10 tháng 6 năm 2024, đội cảnh sát hình sự tham mưu lãnh đạo Công an quận Thanh Khê xác lập chuyên án trinh sát và 0624T để đấu tranh, làm rõ các đối tượng liên quan và hành vi phạm pháp của Dương Thỏa. Quá trình điều tra trinh sát, mặc dù đối tượng hoạt động rất tinh vi ở nhiều địa bàn khác nhau trên thành phố Đà Nẵng, tuy nhiên với sự chỉ đạo kịp thời của lãnh đạo ban chuyên án cộng với sự phối hợp có hiệu quả của các đơn vị nghiệp vụ và nỗ lực của cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát hình sự trong chuyên án nên toàn bộ đường dây tổ chức đánh bạc trên đã được cơ bản làm rõ. Đến ngày 27 tháng 6, ban chuyên án phối hợp của Phòng ANM Công an thành phố Đà Nẵng tổ chức thành nhiều tổ công tác đồng loạt khám xét, triệu tập 6 đối tượng liên quan đến hoạt động tổ chức đánh bạc nói trên, gồm Hoàng Khánh, 1976, trú phường Quế Vĩ, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng, Bùi Văn Tuấn, 1972, trú P, Hải Châu 1, quận Hải Châu, Đà Nẵng, Dương Thỏa, 1979, Hà Văn Hảo, 1978, trú phường An Khê, quận Thanh Khê, Hoàng Thanh Lực, 1978, trú phường An Khê và Nguyễn Văn Phát, 1983, trú số 312, Trần Nguyên Đán, Đà Nẵng. Tại thời điểm khám xét, các TS đã thu giữ tang vật gồm khoảng 1.000 trang tài liệu tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng. Ước tính số tiền cá độ bóng đá từ ngày 24 tháng 5 năm 2024 đến thời điểm bị bắt gần 500.000 đô la, khoảng 10 tỷ đồng. Tạm giữ 5 điện thoại di động và 94 triệu đồng và 3.900 USD. Trung tá Trần Văn Tuấn, đội trưởng đội cảnh sát hình sự Công an quận Thanh Khê cho biết, quá trình điều tra ban đầu đã xác định được hành trình cá độ bóng đá qua mạng của các đối tượng liên quan. Đó là từ khoảng tháng 4 2024, Hoàng Khánh có quen biết với Hiền, chưa rõ lai lịch và lấy từ Hiền một tài khoản cá cược bóng đá qua trang mạng bóng đá 88.com với hạn mức tài khoản là 15.000 điểm, quỹ ước là một điểm là 14.000 đồng. Sau đó Khánh giao tài khoản này lại cho Thỏa sử dụng cá cược cho con bạc và Khánh quỹ ước với Thỏa một điểm là 20.000 đồng. Thỏa sử dụng tài khoản này ghi cá độ cho các con bạc và điều chỉnh các lệnh trong tài khoản theo đúng nhu cầu của khách. Trong số các đối tượng cá độ bóng đá với Thỏa có Hà Văn Hảo, Hoàng Thanh Lực, Nguyễn Văn Phát. Trong thời gian này, Khánh tiếp tục lấy từ Hiền một tài khoản cá cược bóng đá khác với hạn mức 40.000 điểm, quỹ ước một điểm là 14.000 đồng. Đối với tài khoản này, Khánh chia làm 4 tài khoản cấp dưới giao cho Thỏa sử dụng với hạn mức 15.000 điểm, quỹ ước một điểm là 20.000 đồng. Giao cho Đức, chưa rõ lai lịch, sử dụng với hạn mức 22.000 điểm, quỹ ước một điểm là 20.000 đồng. Giao cho Thỏa và không nhớ hạn mức cụ thể, quỹ ước một điểm là 20.000 đồng và một tài khoản chưa sử dụng. Ngoài ra, Khánh tiếp tục liên hệ Bùi Văn Tuấn để lấy 2 tài khoản cá cược khác và quỹ ước một điểm là 13.000 đồng rồi giao cho Đức sử dụng. Với hạn mức 1.000 điểm, quỹ ước một điểm là 20.000 đồng và giao cho Quý, chưa rõ lai lịch, sử dụng với hạn mức 4.000 điểm, quỹ ước một điểm là 20.000 đồng. Hiện, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Thanh Khê đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ đối với 3 đối tượng Dương Thỏa, Hoàng Khánh, Bùi Văn Tuấn, đồng thời tiếp tục truy xét làm rõ các đối tượng liên quan trong đường dây nhằm xử lý triệt để theo quy định.